Mến chào các bạn và các anh chị đã quay trở lại. Trong video hôm nay, Tiên Xanh sẽ vén bức màn bí ẩn hàng trăm năm qua của thị trường giao dịch Forex bằng phương pháp phân tích tâm lý. Bạn biết đó, khi chúng ta tham gia vào thị trường, các bạn thường hay giao dịch theo các mô hình nấy, theo các chỉ báo, và dù ta áp dụng những cái trường phái giao dịch khác nhau như phân tích kỹ thuật, phân tích bằng chỉ báo hoặc là phân tích tâm lý đám đông, phân tích tin tức, rất nhiều cách để phân tích, nhưng chúng ta vẫn thua. Vậy thì có 3 câu hỏi để giúp cho bạn biến thua trở thành thắng. Câu hỏi thứ nhất là thị trường sẽ có xu hướng nào trong tương lai? Câu hỏi thứ hai, vậy thì khi nào giá sẽ di chuyển để chúng ta có thể bắt kịp được xu hướng? Và câu hỏi thứ ba, nếu xu hướng di chuyển thì nó sẽ di chuyển đến mức giá nào để chúng ta chốt lời, và đâu là cái vùng rủi ro để chúng ta cần dừng lỗ? Vậy thì ngày hôm nay Sa sẽ cùng các bạn giải mã những sự di chuyển của giá. Và chúng ta là người mới tham gia vào thị trường, các bạn có bao giờ hỏi rằng những bước di chuyển của thị trường là có sự sắp đặt hay là những yếu tố ngẫu nhiên? Lấy ví dụ như thị trường vàng, khi giá tăng lên và chạm một vùng đỉnh cũ và thị trường giảm, câu hỏi có phải ngẫu nhiên giá cho mô hình như thế này hay không, hay có sự sắp đặt? Tại sao trong xuyên suốt 55 phút thị trường di chuyển ở cây nến H1 vào khoảng thời gian là 22 giờ, thị trường toàn tăng ở 55 phút nhưng chỉ cần vỏn vẹn 5 phút cuối cùng để kéo cho giá giảm xuống và tạo thành một cây nến có rao dài hướng xuống, và toàn bộ mức giá tăng lên trước đó thì đều bị kéo xuống và đều nằm ở bên dưới vùng cản. Vậy câu hỏi ở đây chúng ta cần phải đặt ra, trên thị trường có những cái biến động, vậy những biến động này là ngẫu nhiên hay có sự sắp đặt? Nếu có sự sắp đặt thì mục đích của nó là gì? Lợi ích đứng đằng sau những sự sắp đặt đó, ai là người được hưởng? Nếu chúng ta không biết thì chúng ta chỉ đơn giản là một người tham gia vào trò chơi và người cúng nạp tiền trên thị trường mà mãi không rút ra được. Thì ngày hôm nay chúng ta cần phải giải mã những cái bí mật của đường giá. Cũng câu hỏi đó chúng ta sẽ thử suy luận ngược và chúng ta đặt những câu hỏi lung tung hơn. Câu hỏi lung tung như này, ví dụ như là giá tăng lên, cũng trong trường hợp này, tại sao giá không di chuyển lên một đoạn thật thật là xa như thế này rồi rút chân xuống, đúng không ạ? Nó lên tích trên này rồi rút chân xuống, mà nó chỉ lên đến cái mức giá là 2886. Đó là một cái câu hỏi mang tính chất lung tung và các bạn có thể đặt ra nhiều câu hỏi tương tự như vậy. Nhưng các bạn biết đó, để mà làm sai chúng ta có rất nhiều cách, nhưng làm đúng thì chỉ có một cách. Và Sanh tin chắc rằng những cái công thức kinh doanh ngoài kia, khi các bạn học từ các vĩ nhân, các bạn cũng sẽ thấy rằng những cái công thức của thành công, thì những người thành công thường có những cái công thức nó giống giống nhau, nhưng người thất bại thì có muôn vàn cái lối đi, cách làm khác nhau dẫn đến những thất bại, nhưng cách làm đúng thì thường chỉ có một hoặc rất ít mà thôi. Và tương tự như thế, để giải mã được trên thị trường tại sao giá lại di chuyển đến chỗ này, đôi lúc các bạn đặt câu hỏi, các bạn cần phải đặt câu hỏi, bởi vì khi các bạn đặt câu hỏi, bộ não của bạn bắt đầu tư duy để tìm ra câu trả lời. Khi đó bạn bắt đầu khôn ngoan hơn. Có thể rằng bạn không tìm được câu trả lời, không sao cả, nhưng bạn đã có một cái lối tư duy của kẻ khôn ngoan, đó là tư duy phản biện. Chúng ta phải biết cách là đặt câu hỏi ngược lại cho những vấn đề chúng ta đang gặp phải. Ví dụ, tại sao tao lại thua lỗ mất tiền trên thị trường này hoài? Có phải rằng tao đang đi cùng với đám đông hay không? Chúng ta phải đặt những câu hỏi như vậy. Chứ nếu mà ta đi cùng với nhà có thì chắc hẳn chúng ta đã kiếm được tiền, và ta đã kiếm được rất rất nhiều tiền, đúng không ạ? Giờ chúng ta sẽ cùng nhau theo chân của Sanh trong giới hạn thời gian là 30 phút để đi qua hai thị trường là thị trường vàng và thị trường Bitcoin, để cùng nhau tìm được những cái ẩn dấu đằng sau bức màn của thị trường Forex hàng trăm năm qua, mà đa số những người đi trước chỉ để lại những cái manh mối dấu vết qua những cái bản đồ, như là những cái mô hình, những cái biểu đồ. Khi các bạn nghe về những mô hình như là sóng Elliott, những cái mô hình như cốc tay cầm, vai đầu vai, bạn hãy hỏi rằng có bao nhiêu người biết về những mô hình này, và bạn hãy đặt câu hỏi rằng những cái mô hình này đã tồn tại bao nhiêu lâu rồi. Chúng ta hãy đặt những câu hỏi đó, và ta thấy rằng có rất rất nhiều người biết và nó tồn tại rất lâu, có rất nhiều người sử dụng. Vậy câu hỏi là rất nhiều người sử dụng thì tại sao đến bây giờ thi thoảng chúng ta vẫn nhìn thấy nó xảy ra, có lúc nó đúng nhưng cũng có lúc nó sai? Vậy thì ngày hôm nay chúng ta sẽ cần giải mã rồi. à, và trước khi bắt đầu nội dung ngày hôm nay, Sơn cũng muốn nói luôn có mục tiêu mà Sơn muốn hướng đến cho các bạn trong cái video ngày hôm nay, đó là giúp cho bạn dự đoán được sự di chuyển của giá. Các bạn biết được đâu là vùng an toàn và đâu là vùng rủi ro trong thị trường. Chúng ta phải
biết được giao dịch là có rủi ro, nhưng cái rủi ro là ở mức nào. Down là cái vùng rủi ro thấp và down là cái vùng lợi nhuận cao. Ai cũng muốn tìm thấy những cái mỏ vàng của chính bản thân mình, thì Tiên Xanh cũng ở đây với hy vọng rằng là sử dụng những kinh nghiệm cá nhân của mình để giúp cho bạn tìm ra được những cái mỏ vàng ha. Rồi chúng ta đi vào chủ đề chính. Ngày hôm qua Sanh tham gia thị trường vàng và rất là nhiều anh chị hỏi Sanh về sự di chuyển của giá, và Sanh cũng có thông báo rằng chúng ta hãy để ý và hãy cẩn thận. Nếu chúng ta mua lên thì cái mức giá của thị trường sẽ tăng và đạt cái ngưỡng, trước cái ngưỡng rủi ro thì chúng ta sẽ có hai ngưỡng là ngưỡng an toàn. Ta sẽ nói về vùng an toàn là ở đây. Nếu ta mua lên thì ta chốt lại an toàn. Sanh tin chắc là các bạn chốt lại an toàn thì các bạn sẽ chốt lại ở dưới vùng 2884 cho đến là 85. Vào cái vùng rủi ro sẽ là từ vùng 85 lên đến 86. Tại sao cái vùng an toàn và rủi ro chỉ cách nhau có một giá như vậy? Bởi vì bạn biết đó, nếu mà ta đợi lên tới 85 86 ta mới chốt, có thể rằng ta sẽ không khớp được lại, bởi vì phí spread của sàn và các sự dao động của giá có thể làm cho bạn không khớp được lại. Anh chị nào đã try được 3 tháng trở lên hoặc đã từng try vào những thời điểm ra tin sẽ biết được cái vấn đề là giảm spread và khớp lại là một vấn đề nhức nhối trước nay chúng ta vẫn thường xuyên gặp phải. Thì ta biết rằng cái vùng giá lên vùng an toàn là 84 85, thì tới vùng này ta chốt là hợp lý, trước khi sự biến động giá có thể làm cho bạn không chốt được lợi nhuận và biến lợi nhuận trở thành thua lỗ. Thì ở đây Sanh có một cái phần chia sẻ mà tối ngày hôm qua vào lúc là 22 giờ 24 phút thì Sanh có nói anh em nào mua vàng thì tới đây chúng ta nghỉ ngơi nhé, và Sanh có đưa ra một cái hình ảnh như thế này. Chúng ta sẽ biết được cái mức an toàn của thị trường vàng sẽ nằm ở cái khoảng là 84 đến 85, tức là khi nó tăng lên thì dưới 84 85 là ta sẽ tranh thủ ta chốt ta nghỉ ngơi. Còn ở trên vùng 84 85 trở lên sẽ là vùng có khả năng là vùng rủi ro, giá có khả năng là rút chân. Vậy thì anh em lại hỏi là dựa vào cái cơ sở nào mà bạn có thể biết trước được trước khi mà thị trường có dấu hiệu quay đầu? Mình sẽ mở cho các bạn xem khung thời gian 5 phút ha. Ta hãy nhìn ở đây, từ phút 22 giờ 45 phút thị trường bắt đầu lao dốc và giảm rất là mạnh, giảm rất là mạnh. Vị trí giá giảm là từ mức là 84 85 giảm thẳng về 50 54, nghĩa là nó di chuyển một mức rất lớn trong vỏn vẹn chỉ hơn 1 tiếng đồng hồ là 30 giá. Vậy sự di chuyển mạnh như vậy ta không có kỹ năng thì chắc chắn là ta sẽ ở trong vùng rủi ro. Vậy thì bằng cách nào, bằng phương pháp nào mà Sanh đã đưa ra một cái dự đoán như vậy? Các bạn ở đây không là để học cách dự đoán giống như Sanh, mà các bạn sẽ học cách là phân tích, nhìn nhận vấn đề và hiểu cặn kẽ vấn đề. Rồi chúng ta hãy cùng nhau nhìn vào mô hình này. Ta sẽ bắt đầu với một số công thức cơ bản như sau. Để trở thành một cá mập, các bạn sẽ bắt đầu với 4 bước. 4 bước ha. Các bạn có thể ghi lại trong quyển sổ của mình. Bước thứ nhất, các bạn cần hiểu luật chơi. Bước thứ hai, các bạn cần học cách để chơi. Tại sao chúng ta cần học cách để chơi? Các bạn hiểu luật chơi nhưng các bạn muốn chơi được, các bạn phải học cách để chơi các bạn ha. Và bước thứ ba, các bạn cần phải học cách để trở thành người chơi giỏi nhất. Có rất nhiều người cầu thủ bóng đá, nhưng để trở thành Ronaldo và Messi các bạn phải học những kỹ năng để trở thành người giỏi nhất. Và bước thứ tư, các bạn phải liên tục rèn luyện nó. Vậy thì trong thị trường trading các bạn cũng sẽ có 4 bước như sau. Bước thứ nhất, các bạn cần phải tìm ra điểm chung của đám đông. Bước thứ hai, các bạn cần phải tìm ra điểm sai trong điểm chung đó. Bước thứ ba, bạn cần phải tìm thấy cá mập đang khai thác điểm sai của đám đông. Và bước thứ tư, bạn cần phải đi theo cá mập. Chỉ vậy mà thôi. Vậy thì trong mô hình này chúng ta rất là dễ để biết được giá có thể là di chuyển đến khoảng bao nhiêu. Bằng một cách đơn giản như sau, hãy tìm ra điểm chung trong mô hình này. Ta thấy có 3 vị trí mà giá di chuyển và chạm. Xin phép các bạn để Sanh vẽ cho nó thật là rõ, thì mình xin phép là thu hẹp lại cái phần báo giá ha. Mình sẽ để cái phần biểu đồ lại. Ở đây ta có một đường thẳng đi qua 3 điểm 1, 2 và 3. Đây là các điểm trên khung thời gian 5 phút. Bạn có thể mở trên khung thời gian 1 giờ cũng được. Trong mô hình này, nếu Sanh sử dụng khung thời gian chính mà Tiên Xanh hay xài là khung thời gian 1 giờ thì Sanh xin phép là điều chỉnh lại một tí. Rồi, tùy theo góc nhìn của các bạn xài khung thời gian nào thì các bạn vẽ trên khung thời gian đó. Với Tiên Xanh thì Sanh sử dụng khung thời gian chính của mình là H1, nên xin phép trong mô hình này Sanh sẽ vẽ đúng công thức của H1. Rồi, mình sẽ kéo xuống mức giá thấp nhất và mình sẽ copy đặt lên phía trên. Trong mô hình này Sanh sẽ ước chừng được vị trí mà giá có thể tăng đến là ở mức giá
2.885. Đây là nguyên nhân mà tại sao Sanh có đưa cái hình và có cung cấp mức giá. Sanh xin phép đóng phần này lại. Tiếp theo, khi ta biết được ở mức giá là 2.885 giá có khả năng điều chỉnh và giảm thì chúng ta cần hành động gì? Bước thứ nhất, nếu ta là người mua, ta sẽ đóng lại. Bước thứ hai, nếu ta là người bán, ta sẽ chuẩn bị tìm tín hiệu và ta sẽ vào lại ở cây nến tiếp theo. Và nếu các anh chị là những người nước ngoài thì chúng ta sẽ lựa chọn là chờ đợi một cái tín hiệu rõ ràng để có thể vào lại, hoặc chúng ta biết rằng rủi ro chúng ta sẽ đóng lại và nghỉ ngơi. Rồi, đó là những cái chia sẻ của Sanh ở trong thời điểm đó là thực tế, nhưng bây giờ các bạn nghe thì có vẻ nó sai bài, đúng không? Bây giờ các bạn nghe giá chạy rồi thì ai chả làm được, ai chả nói được, đúng không? Còn chị nào muốn biết chính xác thì Sanh sẽ điều chỉnh lại cái khung thời gian 5 phút cho anh chị nhìn kỹ hơn ha. 5 phút nó cũng chính xác, mà hấp màu cũng sẽ chính xác. 5 phút thì chính xác theo kiểu của 5 phút các bạn ha. 5 phút thì chính xác ở đây, chính xác ở mức giá là 2.887 tròn, nhưng mà nếu chúng ta dùng hấp màu thì chúng ta sẽ biết được cái vùng an toàn, được chưa? Rồi bây giờ anh sẽ quay trở lại. Thế thì ta đã biết được là tìm được cái điểm chung của đám đông là ba cái đỉnh này, đúng không? Cái điểm chung của đám đông là họ sẽ vào lại khi thị trường xuất hiện cái mô hình ba đỉnh. Thì câu hỏi dành cho các bạn như sau: khi đã tìm thấy đám đông và tìm thấy cái điểm chung của đám đông, vậy thì khi nào các bạn đi theo cá mập, là các bạn phải nhìn thấy cá mập xuất hiện là đánh lay nó mua, đúng không? Nó đánh lay nó mua. Vậy nếu giá tăng lay thì ta phải biết rằng nó tăng lên nó sẽ tăng tới nào, bằng cách là xem thử đám đông đặt cược bao nhiêu tiền thì họ sẽ mắc hay bao nhiêu. Con người chúng ta thì có một cái logic như sau: tổng số tiền các bạn có thể mắc tối đa sẽ bằng tổng số tiền các bạn có. Thế thì các bạn có bao nhiêu tiền các bạn chỉ có thể mắc được tối đa bấy nhiêu. Trừ trường hợp các bạn đi vay mượn thì không ai nói, nhưng mà chúng ta tham gia một cái trò chơi cờ bạc này, giả sử không ai cho chúng ta mượn đi thì chúng ta chỉ mắc được đúng bằng cái số tiền chúng ta mang theo thôi. Để Đa Sanh đã chỉ các bạn ha. Nên anh chị nào mà mua thì giả sử rằng trong trường hợp này, ví dụ chúng ta chờ cái nến và ta thấy cái mô hình này thì ta biết chắc rằng là giá sẽ còn lên nữa, và cái khoảng giá lên tối đa mà chúng ta có thể đo được tùy theo không thời gian, bởi vì đó là lúc mà phiên Mỹ mở cửa, nên anh chị có thể là sử dụng tích ở phần rau nấy và khung thời gian 5 phút, bởi vì đây là phiên Mỹ. Phiên Mỹ là phiên rất là mạnh và những khung thời gian nhỏ nó vẫn hiệu quả. Tuy nhiên vào những cái phiên Âu này, phiên Á này và phiên Úc này thì cái khung thời gian chính mà Sanh hay quan sát là khung thời gian hắc màu, và Sanh sẽ thường chỉ chọn ở giá đóng cửa mà thôi. Thì ta biết nó sẽ lên tới đây, được chưa? Chúng ta biết là nó lên tới đây thì chúng ta cứ chờ chốt lời. Nhưng câu hỏi là cái vùng an toàn ấy, thì ta phải chốt lời sớm hơn trước khi giá quay đầu. Giả sử ta biết nó quay đầu là khoảng là 2.886 thì ta phải chốt lời là 85 84, ta chốt lời sớm một chút để tránh trường hợp giá rút rau. Thì đây là cái kinh nghiệm của Thiên Xanh. Khi các bạn nhìn thấy cá mập rồi, nó đi săn rồi, thì các bạn cần phải biết được là nó sẽ săn tới nào. Giả sử trong trường hợp này ta vào ở chỗ này thì ta chỉ đơn giản là mua lên và chốt lại ở đây. Thêm một đoạn nữa, mặc dù là cái vùng giá bạn vào thì nó đã đi được một đoạn rất là xa, nhưng mà không sao cả, bởi vì bạn vẫn còn ăn được một đoạn khá khá tiền. Từ 76 mà lên tích tới là 86 mà ăn được 10 giá nữa thì cũng hài lòng, đúng không các bạn? Và ở đây thì Sanh đã chỉ các bạn về cách chơi cá mập, nhưng mà khi mà giá tăng lên thì cũng có nhiều người muốn mua, và họ cũng thấy là giá nó phá vào đỉnh cũ này, họ cũng muốn mua lên thêm. Thì những người nào mà không có kỹ năng hoặc là đi theo kỹ thuật thì thường họ sẽ bị nhờ cái dụ. Tại vì sao lại bị dụ? Bởi vì các cây nến này thì lúc mà thị trường mở nến vào lúc 22 giờ cho đến là phút thứ 45 50 là nến nó vẫn còn lên mạnh lắm các bạn, nó lên thân dài mà nó lên tích trên nào mà nó kéo bao nhiêu người đu vào mua ở đây, mua khi giá phá vỡ đỉnh, tham gia vào thị trường mua. Thì cái phiên thôi nó chỉ cần đúng 15 phút cuối cùng để lật bài, nhờ có chia bài, tên gọi là chia bài cho các bạn thì nó lâu, rồi nó mời các bạn bóc bài, rồi các bạn suy nghĩ để lâu, nhưng mà khi nó lật bài ra thì nhanh lắm, lật bài tốc độ lật bài rất nhanh, đúng không? Thì lật bài nên cần đúng 15 phút cuối thôi. Rồi đây các bạn sẽ nhìn thấy ở khoảng thời gian này giá rút chân, và sự khác nhau là khi giá rút chân các bạn hãy để ý ở đây là cây nến kết thúc, cây nến kết thúc thì được điều chỉnh ở mức giá là 2.880 bằng với vùng đỉnh cũ. Khi ta kéo cái vùng đỉnh cũ qua đây thì ở đây không phải là sự ngẫu nhiên mà sự tác động của nhờ cái họ muốn là
kéo cho giá quay trở về điểm này để các bạn thấy là đóng cửa ở ngay mức giá là 2880, các bạn sẽ muốn là chờ giá retest mua lên, nhưng không, giá lao xuống và các bạn mất hết tiền. Và các bạn hãy nhìn ở đây, khi ta vào những thời điểm ra tin thì ta thấy là giá đi có vẻ dễ dàng nha, mình cứ me đỉnh mình bán xuống, hoặc me đáy mua lên, hoặc là me đáy chống lại, có vẻ dễ. Nhưng các bạn hãy nhớ rằng là nếu các bạn kiếm được tiền, các bạn sẽ là số ít. Tại sao chúng ta lại là số ít? Tại sao số ít lại được chia tiền? Tại sao các bạn vào dễ dàng các bạn ăn được quá trời quá đắt tiền nhưng các bạn vẫn là số ít? Tại vì khi ta nhìn vào đây ta thấy là giá đã từng tăng lên, thì nếu tăng lên có một người mua kiếm được 100 triệu thì một người người mua này sẽ mất hết tiền và số tiền này sẽ được chuyển cho bạn. Nhưng cái số tiền 100 triệu này thì có 100 người chơi, trong khi đó cái số người mà bán xuống thì chỉ có 10 người, nên ta hình dung rằng lúc nào những người bán này cũng là những người số ít mà thôi. Đó, nhờ có làm thế nào để biết được số nhiều số ít? Các bạn nghe qua cái video này thì các bạn không ở trên thời điểm thực tế lúc đó các bạn không hiểu được, nhưng không sao cả, các bạn sẽ cảm nhận được một phần nào đó. Nhờ cái họ biết biết chắc, bởi vì họ có một cái bảng xin gọi là cái bảng biểu đồ nhiệt, ở đó sẽ không có ghi là có ông A mua giá này, ông B mua giá này đâu, mà nó gom lại như này. Hiện tại có 100 người mua ở mức giá 2880 và có 1.000 người bán ở mức giá là 2881. Thì khi nhờ cái nó nhìn vào các dữ liệu, nó thấy cái dữ liệu như thế thì nó sẽ biết là nên làm cái gì và chỗ nào thì có nhiều tiền hơn. Giả sử rằng trong trò chơi có người mua và người bán, nếu người mua đặt cược 10 đô, người bán đặt cược 11 đô thì nhờ cái sẽ làm cho thằng bán nó thua để nó trả cho thằng này 10 đô và nó kiếm được 1 đô nhét túi. Đó là cách chơi, được chưa? Và giả sử thằng mua này, có một thằng đó, nó vô nó ăn được 10 đô nhưng lát sau nó đặt cược lớn hơn là 15 đô chẳng hạn, thì lát nữa nó lại thua. Nhờ cái sẽ tìm cách để cho thằng này sẽ thua trước, thằng này thua sau. Nói chung là thằng nào cũng thua, nhưng nó sẽ lưu ý là thằng nào cần phải thua trước, thằng nào cần thua sau ha. Thì ta cần hiểu về cách chơi của trò chơi này. Nhờ cái luôn có sự sắp xếp để chúng ta đi theo những sự sắp xếp đó. Chúng ta thoạt nhìn qua thì về kết quả nó luôn luôn đúng, nhưng trong quá trình chúng ta thấy luôn luôn mất tiền. Các bạn hãy nhìn vào kết quả đây, nếu ta chỉ nhìn vào H1O đơn giản quá nha, kết quả thì nó luôn luôn đúng, nhưng mà tại sao quá trình vào giao dịch, tại sao chúng ta lại mất tiền? Tại sao khi ta đánh demo, khi ta đánh demo ta đánh tiền ảo, xin gọi là đánh ảo á, thì các bạn lại kiếm tiền? Bởi vì khi các bạn đánh demo, các bạn sẽ không cần phải quan tâm về quá trình giá lên và giá xuống, và các bạn sẽ không có cảm xúc. Các bạn chỉ đơn giản là mở lại và đóng lại, nghĩa là các bạn chỉ đơn giản là quan tâm về nguyên nhân và kết quả thôi, đúng không? Nguyên nhân kết quả. Thế thì các bạn đâu có tham gia một quá trình. Nhưng ngược lại, tại sao khi chúng ta vào trong thị trường, chúng ta mua bán bằng tiền thật thì chúng ta lại mất tiền? Là bởi vì chúng ta theo dõi thị trường. Mà chúng ta theo dõi thị trường nghĩa là chúng ta đang đi cùng với nhà cái trong quá trình đó. Và khi ta đã đi vào trong cái quá trình thì chúng ta sẽ bị lôi kéo bởi yếu tố cảm xúc, yếu tố cảm xúc, yếu tố phi lý trí. Yếu tố phi lý trí, ta biết giá tới đỉnh rồi, đáng lẽ thì ta không đi mua nữa, ta nên chống lại, nhưng không, ta thấy giá nó phá đỉnh ta vọt và ta mua ở 45 phút đầu tiên, thì 15 phút cuối cùng nó kéo xuống còn là cái nịt, đúng, còn cái nịt các bạn, còn số 0 luôn. Đấy, và ta cứ cố gắng là thôi cứ chờ đây giá sẽ hầu lên, nó tăng lên tiếp, cuối cùng là không còn cái nịt. Đó là bài học rất quan trọng mà các anh chị nào mà chúng ta vào thị trường, chúng ta giao dịch các mô hình, đi theo các mô hình, thì ta đánh demo, ta thấy là tại sao đánh demo bằng các mô hình, bằng các phương pháp khác nhau thì rất là dễ ăn, là bởi vì chúng ta chỉ đi theo cái nguyên nhân kết quả, chúng ta không tham gia vào quá trình và chúng ta không cần phải lưu tâm về quá trình. Nhưng khi đánh tiền thật thì lại thường xuyên thua, thường xuyên bị thị trường rỉa, là bởi vì chúng ta đang tham gia vào quá trình nhưng không tập trung vào nguyên nhân kết quả. Nếu các bạn tập trung vào nguyên nhân kết quả, Sanh tin chắc rằng sẽ có rất nhiều người chờ đợi thị trường đóng nến để vào lệnh. Nhưng không, các bạn có chờ đợi được cái này đâu. Bởi vì khi đóng nến tức là kết quả rồi, các bạn không tham gia vào mà các bạn lại chờ là nhảy vào theo quá trình. Nên các bạn cứ lúc được lúc mất và đã phóng lao phải theo lao. Nhiều khi lỡ vào mua rồi thì ráng chờ em chút nữa, cuối cùng thành ra nạn nhân đu đỉnh. Đó là cái hệ quả của những anh chị nào mà chúng ta giao dịch một cách rất là non, chúng ta không hiểu về cấu trúc của thị trường. Thì đây là một trong những cái chia sẻ rất rõ ràng của Tiên Xanh để các bạn hiểu là trong trò chơi nhờ cái luôn tìm cách để đẩy đưa đám đông, miễn sao có người mua người bán. Nếu mà nhờ cái tìm cách để đuổi đám đông đi thì không có ai đặt cược trong trò chơi thì nhờ cái thất bại.
nhưng nhà cái phải tạo ra cái lý do để đám đông vô mua vô bán. Ở đây xin minh họa cho bạn lúc mà tin ra này, các bạn thấy cái đáy nào không? Đáy ha, đó đáy này. Thì khi cái đáy này nếu chúng ta vào mua bán theo khung thời gian 5 phút hoặc là 1 giờ thì ta hay đặt dừng lỗ ở bên dưới này một chút. Thường các bạn đặt dừng lỗ là từ 3 đến 5 giá là giá nó xuống nó lụm đúng y chang ha. Ví dụ ta thấy ở đây là cái mức đáy là 2859 thì nó thọt xuống đây là 52. Đấy, thọt xuống 52 đó. Nghĩa là sự di chuyển này nó chỉ cần từ 3 đến 5 giá trở lên là các bạn ra đi. Nếu cái chọt lên chọt xuống và nó quét hai đầu là các bạn banh sát tài khoản, bởi vì các bạn đâu xác định được giá tăng giá giảm đâu. Và nhiều khi các bạn bị những cái mô hình đấy nó lừa, nó chạy lên phát tưởng là chạy tăng lên rồi cuối cùng nó quay đầu xuống. Và nhiều khi là ta thấy là vô tới đây rất là nhanh thôi, ta tưởng là tới đây ta chốt là nhiều khi ta chốt không kịp, giá quay đầu xuống chúng ta lại bị mò, rồi chúng ta lật đặt chúng ta thấy là giá nó phá đáy. Ở đây nhiều anh chị mà ta đánh theo khung thời gian 5 phút là rất dễ bị lừa. Như quả này ta thấy giá phá đáy, giá nó phá đáy chạy xuống dưới, ta nhảy và ta bán một phát là nó lại quanh đầu lên chết ngay. Nên trong những cái mô hình ta không hiểu được cách chơi của nhà cái thì ta là nạn nhân, còn nếu ta hiểu được ta sẽ biết cách để kiếm tiền. Thậm chí là nhiều anh chị hỏi là thế thì ông giải thích cho tôi là tại sao có rau nó xuống như này, tại sao có rau nó xuống như này mà nó không xuống như này. Đó, ông giỏi ông giải thích giùm. Để ra mình chỉ cho các bạn rất là dễ thôi. Hãy quan sát sự di chuyển của giá. Ví dụ ta thấy ở đây là các mức giá đóng cửa rồi nó tăng lên được bao nhiêu. Hãy để ý từ mức giá đóng cửa của cây nến đỏ và giá mở cửa nến xanh, giá đóng cửa nến đỏ ở đây ta thấy rằng đây là vùng tìm ra được cái điểm chung ta sẽ tìm được điểm chung. Vào rồi ta thấy trên này là giá cao nhất, nó chạy lên chạy xuống. Thì nếu nó chạy xuống thì trong trường hợp này chúng ta sẽ biết được nó chạy lên chạy xuống là bao nhiêu bằng cách thức như sau. Ta sẽ vẽ một vùng ở đây, ta cũng tìm thấy một điểm chung này, anh chị thấy chỗ này không? Đó, đây chính là vùng giá đi sideways trước khi tin ra, nhưng sideways này thì nó chạm ở trên một chút, chạm ở dưới một chút. Đây, nó chạm dưới này chút, chạm trên này chút. Vậy chúng ta sẽ tính như sau. Trong trường hợp trước khi tin ra thị trường đi sideways với một vài cây nến như này, đây là khung thời gian 5 phút này nó nhỏ quá, nhiều khi nó cũng sai lại cái trời. Lên nhiều mình sẽ ước chừng có khoảng giá lên thôi, còn thật ra là nó sẽ có độ sai lệch một tí tẹo tẹo tẹo. Thì đây, nếu nó lên bao nhiêu nó sẽ xuống bao nhiêu. Hoặc là anh chị có thể sử dụng một cách như sau. Ta sẽ ước chừng là từ mức giá của thị trường ở đây là tính là 2863, mình sẽ lấy mức giá tròn là 63 đi, nó lên ở đây là khoảng 70, lên khoảng 70 này. 70 thì 63 lên 70 là 7 giá. Tiếp tục chúng ta sẽ tính ở dưới này cái khoảng này cái khoảng này là tầm cũng 60 thì ta trừ cho 7 giá ta sẽ ra là khoảng 53. 53 các bạn, 53 là nằm ở đây, 53 này. Đấy. Thì cách tính của xanh là nó hay tính nhẩm, bởi vì lúc mà thị trường nó ra tin lúc mà thị trường nó ra tin thì chúng ta sử dụng khung thời gian 5 phút là rất là nhiều, nhưng mà nếu mà sử dụng các khung thời gian như 1 giờ thì nhiều khi chúng ta không đủ độ nhạy để theo đuổi thị trường. Nên với xanh thì xanh hay dùng cách tính nhẩm thôi, dùng cách tính nhẩm như vậy để anh chị tham khảo, là chúng ta hiểu rằng nhà cái nó quét lên bao nhiêu nó sẽ quét xuống bao nhiêu, và nó sẽ cho giá quanh lên và quanh xuống ngay một cái vị trí thôi, nhưng mà chạy lên chạy xuống là các bạn thua lỗ và các bạn nhận nó ra. Hóa ra thì sau 5 đến 10 phút lúc tin ra thì giá đã có di chuyển, nhưng mà chúng ta tại sao lại mất tiền? Các bạn có bao giờ đặt câu hỏi mà có 5 phút thôi giá nó cũng lăn quanh ở quanh một chỗ này, nó cũng lăn quanh chỗ này, chúng ta giật lên cái giật xuống cái xong nó về đây cái mình mất tiền, xong nó giật lên giật xuống cái để cái mình mất tập 2, cái mình cay cú mình không biết đường nào luôn. Và sau làm tầm 2 nhát như vậy là các bạn bị rối loạn tâm lý, các bạn không biết được giá tăng giá giảm, và các bạn sẽ không còn sử dụng cái logic bằng bộ não của mình nữa, mà bắt đầu là chơi kiểu cảm xúc, máu chó nó lên rồi, là lúc này không có phân tích gì cả, cứ đánh gió chiều nào chạy thì chiều đó. Nên Xanh khuyên là anh chị nào mà trước nay mà hay mất tiền theo kiểu máu chó thì chúng ta comment xuống, tôi rất là hay máu chó trên thị trường này. Cái đây là chuyện bình thường thôi, ai cũng vậy thôi. Ai mà khi mà đánh mà bị thua lỗ 1-2 phát, 2 đến 3 phát mà thua lỗ hơi lớn lớn một chút là
con người mình nó bị đi vào cái vùng là phi lý trí, chúng ta không phải là con người nữa, cái phần người nó mất đi mà phần con nó hiện hình nhiều hơn, nên sinh mới hay gọi là máu chó là như vậy các bạn. Rồi thì đây là một trong những cái ví dụ để anh chị có thể tham khảo. Giờ chúng ta quay trở lại với một mô hình khác. Trong mô hình này chúng ta hãy cùng nhau bắt đầu với thị trường Bitcoin. Và nhiều anh chị cũng hỏi sanh rằng khi tham gia vào thị trường nhiều lúc anh phân vân là không biết rằng anh vẽ cái mô hình có đúng hay sai. Như mô hình này, nếu mà anh vẽ vùng cản thì anh hay vẽ thế này, anh thấy giá nó tăng lên rồi, nhưng mà giả sử anh vẽ cái vùng cản như này thì thấy là giá nó về vùng cản nó giảm xuống. Vậy theo em thì trên thực tế chúng ta nhìn nhận vấn đề như thế nào mới là chính xác? Đây, ví dụ ta vẽ chỗ này thì ta bảo là như thế này đúng rồi, vẽ này hai đỉnh đây rồi, một đỉnh hai đỉnh thì ở đây là đỉnh thứ ba, trên đỉnh phải giảm. Nhưng trên thực tế thì giá nó còn tăng lên một đoạn nữa, đúng không ạ? Tăng lên tiếp những cái rau này nó mới chịu giảm. Thì nhiều khi chúng ta nhìn nhận vấn đề thì chúng ta có một cái vùng gọi là vùng sai lệch, vùng bị nhiễu. Đây là cái vùng bị nhiễu, vùng không an toàn. Đó, vùng này mình không có đoán trước được và mình không có chắc chắn được là nó sẽ ở mức giá là 98.700 hay là lên là 99.200. Sự sai lệch giá của nó là khoảng 400 giá, cũng là rất lớn các bạn ạ. Rồi chúng ta nhìn vào đây, chúng ta thấy đây là cái mô hình hai đáy. Thì giả sử rằng ta vẽ như này thì ta có cái độ sai lệch giá là nhỏ nhất, nhưng nếu mà ta muốn chính xác luôn thì ta vẽ này luôn cho khỏi có độ sai lệch giá để rút kinh nghiệm từ phía trên. Vậy thì câu hỏi như sau, đó, cái chỗ này nó giảm đúng không, thì thôi mình kêu chỗ này đúng công thức rồi. Nhưng bây giờ câu hỏi ngược lại nè, giả dụ rằng giá giảm xuống và đến cái điểm này thì nó lại phá qua, khổ nổi á, các bạn vẽ cái vùng cản bằng cái chỗ này nó phá qua rồi, các bạn vào bán. Thế thì công thức của bạn có còn đúng hay không, những gì mà bạn lập luận có còn đúng hay không, hay là nó sẽ bị bóp méo theo các dữ liệu của thị trường? Và sự thật là các bạn nhìn thấy là dữ liệu ta luôn luôn bị bóp méo, và nó tìm cách để nó đẩy đưa mình ra khỏi cái vùng logic. Thế tới chỗ này mình kêu rớt rồi, giảm rồi, toan rồi, giờ giảm thì phải bán xuống. Bán xuống thì hy vọng là chốt lại về dưới này, hy vọng chốt lại về cái vùng đáy này, thì nó lại quanh đầu lên. Đó, mình là đặt câu hỏi ủa tại sao chỗ này là đáy, mình bảo chỗ này cản thì nó phá qua rồi nó lại tăng lên nữa nha. Nhiều khi mình bị kẹtในthị trường đó, mà bán xuống rồi ấy, thì cái câu chuyện mà giá nó quay đầu lên. Mà khi nó tăng lên á, thì anh chị lại đặt câu hỏi tới chỗ này chắc giá chạm đỉnh nó giảm thì không, nó là lên chút nữa. Các bạn thấy không, chúng ta thường xuyên bị đường giá nó bóp méo các cái lối suy nghĩ thông thường. Nó bóp méo các lối suy nghĩ thông thường ấy. Nhiều khi ấy, các bạn vào đó các bạn bán hy vọng là từ điểm này bán xuống giá nó di chuyển theo kế hoạch như này ha, từ mức là khoảng là 96 hy vọng nó xuống được 92, nhưng mà nó không xuống, cuối cùng nó tọt lên, nó bò lên. Mà nó bò lên thì nó quanh lên thế này cay đúng không, nó quanh lên thế này một đoạn thế này cay ghê. Các bạn lại bảo bộ cay quá, biết thế thế này biết thế kia. Rồi lại mình xóa này đi, thế là lên tới đây. Đây, thế thì nếu người bán họ cũng bị loạn não, mà giả sử các bạn là người mua, các bạn mua lên từ dưới đáy, các bạn cũng không có điểm vào, các bạn sợ lúc mà tăng lên đầu thì các bạn nghĩ tới đây chốt là ai về nó lại tăng lên tiếp. Và khi nó tăng lên tiếp mình vô đây mình mua thì mình là đu đọt cai, giá thì quay đầu xuống. Mình đu vô mình mua khi nó phá đỉnh mình đu đọt cai liền, đúng không ạ? Đu đọt. Thế thì ở trên đọt cai cuối cùng là rụng thôi, chỉ có chờ là cắt tuột xuống mà rụng. Thì khi các bạn thấy đây chúng ta đu đọt cai thì giá nó lại quay đầu xuống và nó lại phá cái đáy này chút. Thế các bạn suy nghĩ như nào? Vậy có phải là tất cả những lối suy nghĩ thông thường chúng ta liên tục bị phá vỡ hay không? Và chúng ta tham gia vào một trò chơi, nhiều khi chúng ta không hiểu được bản chất của thị trường, chúng ta sẽ bị bóp méo các logic và các nhận định. Vậy kết luận của phần video ngày hôm nay trên thị trường Bitcoin thì Xanh sẽ đặt ra một cái chủ đề mở, đó là có phải rằng chúng ta thường xuyên bị bóp méo các logic mà chính chúng ta được học và chính chúng ta xây dựng qua những lần giao dịch ở trên thị trường. Ta thấy rõ ràng về điều này. Vậy thì bạn có thấy những cái logic của mình bị bóp méo hay không? Hãy comment và hãy chia sẻ cảm nhận của bạn. Và Tiến Xanh sẽ hẹn gặp lại các bạn ở phần video tiếp theo cũng về chủ đề này. Chúng ta sẽ vén bức màn bí ẩn hàng trăm năm vừa qua, nhưng chúng ta sẽ nói trong nhiều video, trong nhiều chủ đề và trong nhiều tình huống khác nhau. Ở đây là một video chia sẻ mang tính chất là gợi mở để các bạn nhìn thấy những cái sai của mình. Và nếu mà chúng ta sai, chúng ta không sửa, chúng ta sẽ lặp lại nó, đúng không ạ? Chúng ta không biết thì chúng ta không sửa, mà chúng ta không sửa được chúng ta cứ lặp lại.
Chúng ta lặp lại nghĩa là chúng ta thua lỗ nhiều lần, mà thua lỗ nhiều lần chúng ta không thể nào trở thành một nhà giao dịch chuyên nghiệp. Chúng ta chỉ là những con bạc hoặc những kẻ ăn may ở trên thị trường. Video ngày hôm nay xin phép dừng lại tại đây và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại. Nếu bạn thấy những chia sẻ này là hay và thú vị, hãy nhớ nhấn vào nút đăng ký kênh và chia sẻ video này cho những người khác. Tiến Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn. Nếu bạn thấy những chia sẻ của Xanh là hay và hữu ích, hãy ủng hộ Xanh ra thêm những video mới bằng một nút like và subscribe của kênh YouTube. Nhấn vào nút hình quả chuông bên cạnh để mỗi khi Xanh ra những video mới thì bạn sẽ là người đầu tiên nhận được thông báo. Tiên Xanh xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.